Hello, xin chào tất cả các bác đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Và hôm nay chúng ta tiếp tục review các cái sản phẩm trên sàn thương mại điện tử Shopee. Hôm nay mình có một kệ hàng nhỏ nhỏ vuông vuông này thôi, một hộp cho anh em xem vui. Và hãy xem nó là những món đồ gì nhé. Rồi đây mình có một số các cái đồ mà để anh em mua về nghịch thôi, là đồ mấy cái đồ linh tinh, đồ chế cháo vớ vẩn thôi. Đây các bạn xem này. Chúng ta có mỡ hàn thiếc này. Cái này bên này có in điêu màu quá mình chẳng nhìn thấy. Cái gì đây? Công tắc, một số loại công tắc. Và tổng đơn hàng này là 37.500 đồng. Cái này mình có áp cả mã giảm giá trừ cả Shopee Su các thứ đó, nó khá là rẻ. Mở ra xem nó có cái gì nhá. Đây, đóng gói vùng vứt hết. Mua từ shop là từ cái shop của ông tên là Anh Phú Shop ở Thị Yên, phố Huế, ở Shopee này. Rồi, ok. Rồi, ta sẽ mở ra xem có gì nhá. Rồi, xem từ ông Anh Phú Shop này thì có cái gì nào. Mình mua cũng đợt sale tháng 11 thôi anh em ạ. Bây giờ đến tận tháng 1 năm 2020 mở hộp được. Rồi đây. Đây là cái đống đơn mình mua ngày hôm nay đây. Nó cũng ít thôi. Mấy cái đồ nhỏ xíu cả toàn cái đồ lặt vặt. Rồi. Đầu tiên là mình có một cái hộp này. Hộp này nó là solder paste anh em ạ. Đây. Xót được cẩn thận phết anh em, đóng thêm cả một túi ni lông nữa. Mình cứ rạch ra xem là cái gì nhá. Đây. Đóng gói 2 lần rồi anh em. À, họ cuốn này chắc là sợ tuột ra. Ở đây mình có một cái là solder pasting. Cái này thì là 50/150. Cái này chắc là khoảng nửa lạng thôi. Tấn tiến tàu nhé. Joy 2 Intensity cái gì đây? Wood Immersion. Độ pH là +3. Không độc, không hoạt tính. Good Insulation. Smooth Wearing Face. Made in China. No right torsion. Cái gì toàn tiếng Anh em ạ. Anh em là hiểu tiếng Anh thì có thể dịch giúp mình đoạn này nhé. Nhưng mà đại khái thì mình cũng luôn chia sẻ luôn. Đây là một cái dung dịch để hàn. Nó như anh em điện tử gọi là mỡ hàn đấy. Ở đây thì nó có rất nhiều cái nhưng mà đọc chẳng hiểu méo. Rồi, mở ra nhá. Đây, bên ngoài của nó này. Nhìn trông như kiểu gói hộp mỡ lợn như xưa ấy. Bây giờ mình thấy nhiều nhà họ dùng dầu thực vật chứ không dùng mỡ lợn nữa đây. Nó có mùi kiểu giống nhựa thông anh em ạ. Kiểu hôm nay cũng lạnh ấy thì nó đông vào như này. Đây, mình thử lấy con dao mình khều tí xem như nào. Đấy, nó đông như. Cái này là cái dung dịch để giúp các bạn có thể nó sẽ giúp là ăn thiếc vào mạch hơn. Rất là phù hợp với các bạn khi mà chúng ta hàn xeo này, hoặc là hàn bo, hoặc là khò hiếc. Mình sử dụng cái mỡ này nó như là một cái dung dịch để trợ hàn. Cái này thì nó cũng rẻ lắm. Có khoảng là 12.000 một hộp này thôi. 12.000 một hộp dung dịch mỡ hàn. Đó. Cái này nó khoảng là 50/150g. Cũng chẳng biết cái này là bao nhiêu gam anh ạ. Cái này chắc là hôm nay cứ cho nó cũng khá là nhẹ. Rồi, chúng ta sẽ đến với sản phẩm tiếp theo. Ở đây thì mình có một lô. Chúng ta có một lô 10 cái công tắc. Công tắc này là công tắc ở đây là công tắc 2 chân. Đây là công tắc 2 chân anh em ạ. Cái này cũng rẻ lắm, có như là khoảng 12.000 10 cái, khoảng 1.200 một cái này. Shop này họ bán rẻ nhất ở trên Shopee luôn. Đây, thông số của cái này nhá. Đây, này mình nét này. Nó là KCD11. Con này thì nó có chịu được 2 mức điện áp là 250V. 250V thì nó sẽ chịu được những cái dòng điện là 3A. Còn nếu các bạn dùng mức điện áp là 125, điện giống như kiểu điện 110 ấy, thì nó sẽ chịu được là 6A. Và con này thì dùng cho công tắc của AC cũng được nha bạn. Công tắc điện xoay chiều này. Đó. Nó khá là nhỏ, chỉ có 2 cực thôi. Thực ra đây nó có một chân nữa nhưng bị thọt rồi. Đó. Thực ra công tắc 2 chân hay 3 chân thì dùng như nhau anh em nhé. Công tắc 2 chân hay 3 chân thì dùng như nhau. Đó. Con này thì nó không có đèn.
10 cái y hệt nhau, thông số hệt nhau thôi, không khác gì. Đó. KCD11 nhá. Cái này 1.200 một cái này thì rất là phù hợp để các bạn có thể dùng làm mình chế cái gì chúng ta cũng phải cần có công tắc on off để mở nguồn điện đi thì mình có thể dùng công tắc này. Cái này rất là anh em nói chung là nếu mà đồ chế DIY dùng cái này rất là nhiều, đặc biệt anh em điện tử. Đó. Mình mua cái này để chế một số thứ. Chúng ta sẽ đến với một cái nữa. Đây, một cái gói này. Cái này cũng là một loại công tắc nha anh em. Cái này là công tắc loại khác. Đây. Cái này thì cũng khoảng là 10. Cái này như khoảng là 1.500 một cái, 15.000 chỗ này hay sao. Cái này khoảng 1.500 một cái anh em. Đây là công tắc nhấn và giữ. Công tắc này nó sẽ hoạt động khi mà các bạn ấn này thì nó mới chạy này. Còn khi mà chúng ta bỏ tay ra thì nó sẽ trở về trạng thái off. Đó. Cái này thì nó rất là hay nhá. Nó sẽ có cái đai sắt ở đây. Đấy. Để lắp cái này thì các bạn sẽ khoan một cái lỗ. Các bạn đo cái đường kính của cái công tắc này. Từ xem mình đo thử cái đường kính của cái công tắc này là bao nhiêu nhá. Đây, ví dụ như cái công tắc này. Các bạn tháo cái đai này ra này. Nó sẽ có một cái đai như này. Các bạn sẽ khoan cho mình. Đây. Đường kính của cái công tắc này nó khoảng là mũi 10 anh em ạ. Anh em khoan khoảng một cái mũi 10. Mũi 10 là dư sức luôn. Đầu ngoài của nó lên tới 12 mà. Đó. Đầu ngoài 12. Còn cái lõi là khoảng 10. 8 anh em ạ. Anh em khoan đến là mũi 8. Rồi 8. Mình khoan một cái mũi 8 xong các bạn sẽ dùng cái đai này. Chúng ta siết cái này vào. Cái công tắc này dùng trong trường hợp mà mình chế các cái đồ mà dùng gọi là công tắc giữ. Tức là mình muốn bật cái gì đó các bạn sẽ giữ này. Ví dụ như là công tắc phóng điện này, công tắc dùi cui điện này, hay là công tắc một số công tắc đèn chẳng hạn, mình sẽ dùng công tắc này. Nó cũng tùy cái trường hợp thôi. Nó giống kiểu công tắc đề ấy. Đó. Đây là bộ 10 cái. Chỉ có 15.000 thôi. Khá là rẻ. Rẻ nhất trên Shopee rồi bạn. Một số shop bán cái này tận 10 mấy nghìn cơ. Shop này mình thấy bán rẻ nhất trên Shopee luôn. Rồi ok. Tiếp theo mình có một cái bọc công tắc nữa. Đây là công tắc cũng là công tắc. Để sạch ra nhé. Đây là cái công tắc 2 chân. Cái công tắc 2 chân anh em ạ. Nó giống về cơ bản thì cái công tắc này nó sẽ giống với cái công tắc này. Đều có 2 chân. Tuy nhiên thì khác nhau của hai thằng này. Đầu tiên là chúng ta sẽ xem về thông số. Con này thì cái công suất của nó khỏe hơn anh em ạ. Con này thì với điện 250 thì nó chịu tải lên tới là 6A. Còn với điện 125V xoay chiều thì nó sẽ chịu tải đến là 10A. Như vậy thì công tắc này nó sẽ khỏe hơn và tốt hơn cái công tắc này. Con này là KCD11. Còn con này là KCD07 nha anh em. Đây có mã của nó này. KCD07 nó là mã công tắc. Nên là anh em có thể nhớ mã công tắc để khi mình là chế cái gì đó thì mình có thể biết được cái loại mình sẽ cần. Con này chịu tải cao hơn. Và cái này thì nó là dạng công tắc tròn. Chúng ta sẽ thấy cái này rất nhiều trong công tắc của loa. Đặc biệt loa kẹo kéo người ta hay dùng cái này. Mình đo thử đường kính nhá. Đường kính của nó thì rơi vào khoảng là 20. Anh em sẽ khoét mũi là 20 nhá. Ở đây nó có cả cái G để bóp này. Đó. Sẽ len chặt vào, nó có hai cái gương này. Và công tắc này thì không có đèn nhá. Cái này thì hình như là khoảng là 2.000 mấy một cái anh em ạ. 2.000 mấy một cái. Chỗ này như khoảng 20.000 hay sao. Rồi, cái này nó đắt hơn công tắc này một chút. Tại vì cái công suất chịu tải của nó cao hơn. Đó. Mình mua cái này về mình có... Thực ra hai cái công tắc này sử dụng như nhau. Các bạn đều mục đích chính của nó là để công tắc. Nhưng mà nó sẽ khác với công tắc này nhá. Công tắc này chỉ nhấn như này thì nó mới chạy này. Nhấn này thì hai cái cực này nó chạm vào nhau. Đó.
Thường công tắc mình sẽ để ở trong cái mạch là mình sẽ để nối tiếp với tải đó. Ok. Vì sao mình rất thích ngồi ấn cái này nhá, nó giải stress khá là hay. Rồi, và cái sản phẩm cuối cùng trong cái đơn hàng 35.000 này là mình có một cái mũi hàn Hako anh em ạ. Mũi hàn này là mũi hàn Hako 900 MT1. Cái này thì nó có nhiều loại mũi lắm, anh em phải chú ý là nếu mình không có kinh nghiệm khi mình mua thì hỏi shop kỹ nhá. Ví dụ các bạn dùng mỏ hàn nào thì mua cái mũi hàn như nào. Ở đây thì mình mua này chắc là bị lỗ rồi anh ạ. Cái này không biết có lắp được cho cái mũi hàn của cái mũi hàn 907 không nhỉ? Con này 900 sợ không lắp được cho 907. Cái mũi hàn này thì rẻ lắm, có khoảng 10.000 một cái thôi. Shop này bán rẻ nhất trên Shopee luôn, 10.000. Đây là loại cho cái này của Nhật sao các bạn ạ. Made in Japan này, xịn phết, 10.000 một cái. Hako 900 MT1. Đầu này thì đầu hơi vát nha anh em. Cái này để hàn nhựa rất là tốt luôn. Nó hơi vát này khi mà mình để hàn các cái gọi là không biết các bạn có biết hàn nhựa không nhỉ? Ở đây mình mua mũi hàn này để hàn nhựa. Đó, 10.000 cái. Wow. Hako 900 MT1. Rồi, hết rồi. Như vậy tổng cái đơn hàng với là sao nào? 37.500, khoảng 38.000. Thì mình có một số các cái phụ kiện. Thực ra cái này nó cũng chẳng liên quan đến một chủ đề gì cả. Mua về mình đang cần bổ sung một số các loại công tắc để với cả một số cái đồ về điện tử. Đầu tiên là chúng ta sẽ có cái mỡ hàn solder paste khoảng là 12.000. Chỗ này là khoảng 50 trên 150g. Cái này khả năng hộp này là 150g anh em. Còn 50 này mình cũng không rõ cái chỉ số nó như nào, là tiếng tàu thôi. Cái này để trợ hàn khi mình hàn cell, hàn mạch, khò, hoặc là dùng nói chung là hàn thì dùng cái này, nó sẽ dẫn nhiệt rất là tốt và giúp thiếc nó ăn vào mạch. Chúng ta có lô công tắc KCD11. KCD11 đó, 3 250V, 1.000 một cái sao nhỉ? Rồi, công tắc đề nhấn vào giữ. Đó. Ok. Mình có một số công tắc tròn này. Con này là KCD07 nha. KCD07. Đó. Mình có thể là chế công tắc loa các thứ. Hoặc là nói chung là công tắc mạch các thứ, đèn điếc các thứ, cái gì đấy, nguồn điếc các thứ dùng được ngon. Con này thì nó có mức tải khá là cao, lên tới là 10A, 6A với điện là 250. Còn điện 110 thì nó chịu tải đến 10A. Rất là ngon luôn. Và rất là to. Và cuối cùng là cái đầu mũi hàn Hako 900 MT1 với giá là 10.000. Đầu hơi vát một chút. Cái này nó hơi nhỏ, không biết mình có lắp được cho mũi hàn 907 không, mình đang lo quá. Hôm nào mình sẽ thử cái này với tay hàn 907 xem có vừa không nhá. Sẽ là một video sau. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip ngày hôm nay. Và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe ủng kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ review các sản phẩm khác trên sàn thương mại điện tử Shopee. Ok, xin chào và hẹn gặp lại.